Thuê hết gì nào? Chứng tỏ là rất nhiều cá cắn tàn bạ nhưng mà cá. Nhưng mà em nghĩ là bờ to hơn tí anh ạ. Nhưng mà nó không hốc mồm ra nó đớp. Không hốc mồm ra đớp nhấn. Nhận Mỹ ơi. Giờ này là không được. Giơ cái tay ra đây cái. Của bà đâu? Đấy, đúng của bà rồi. đâu? Của bà đâu? Bà ở dưới đất ý. Kéo cái thùng ấy mà không chịu có cái da thì mình còn đang này Đưa cho người ta vậy. Complain. Lại tuột mất rồi. Ông đang câu được con cá rồi. Mẹ thì câu. Con này sao ông câu được một con cá bị đớp bởi một con mực? Mẹ câu được một con cá bình thường mà con phải câu một cái đầu. Con mực nó rút kinh nghiệm rồi, nó về nó gọi con khác lên, nó bảo mẹ đứt đầu nó cho tao. Cái này ra tận đằng sau. Bọn này quá láo rồi. Con cá rất to. Đèn cẩn thận dẫm vào. Con này ăn ngon này. Some fish we have catch, take the fast. This one we have take the fish. Ok. Đấy, câu được một con này vào cướp cá. Nó bảo đấy giờ cứ phải nhấc bếp lên cho bọn cá nó đến, bếp nằm im nó không đến, đây cá biển. Không có cái cá nhám ăn mặt. Mom. Oh, come on, just get up already. I know it's nothing. Con bé tí à. Mấy giờ rồi nhỉ? Giờ đủ kiểu. Mấy giờ rồi? 8 giờ mấy, có ai có tay để xem nào hả Mỹ Khuê? Mỹ Khuê, mấy giờ rồi? What time is it? Some fish we have you can think. Some fish we have take there. Phải dòng giật lên giật xuống. Ngon này. Big one. Some fish we have catch, take the fast. This one we have take the fish catch. Ok. Đấy, câu được một con này vào cướp cá. Nó bảo đấy giờ cứ phải nhấc bếp lên cho bọn cá nó đến, bếp nằm im nó không đến, đây cá biển. Không có cái cá nhám ăn mặt. Mom. Oh, come on, just get up already. I know it's nothing. Some fish we have you can think. Some fish we have take there. Phải dòng giật lên giật xuống. Có nặng tay không ạ? Đây thấy cá rồi. Đây, to tướng. Rồi. Ông câu được cái gì ấy, không phải là cá. Cái gì đấy? Con mực. Ô, con mực. Lôi lên. Ui, con mực to vậy. Ôi, con mực bám vào con cá. Con mực nó đập con cá. Con mực nó bám vào con cá. Con mực to tướng. Quay được đoạn đấy là con mực to thế. Con mực to nhỉ? Ê kia, con mực vẫn còn kia kìa. Vớ đi. Không vớ được, con mực nhanh lắm.
nhanh lắm, mực nó bơi nhanh kinh khủng. Anh thả con này xuống. Ôi, cho có nó con bám. này thì có bọn cá đỏ. Thôi. Cho nó bám. Mực đây rồi, tí cho xem video. Tại mình nhìn mãi không hiểu là cái gì. Tại có cục trắng trắng nhìn tưởng cũng nhựa. Anh quay được đoạn đấy không? Có. Đấy như tiền đường. Hai ta chụp xanh tay. Lên mấy cái ảnh xanh tay chụp. Nó bảo là anh chỉ làm ơn cho em một ít ảnh ngắn không em được ưu tiên không? Anh nhảy với đứa con chân bảo với đứa con chân. Saya nak ada sih kon kan? Sana lah lagi lah, sini ni deh, salad malah itu di sini. Salad, tu dah. Nak green salad kan? Green salad baik. Hasan baik. Ada green salad mana deh? Salad. Ada green salad mana deh? Main fish je. Fish je, bentar tu ni tu lah. Fish kalau le jauh. Plate kilo है. Chuyên để chụp sản phẩm không có đồ đấy. Cho dáng sớm được luôn, không phải sợ đâu. Một cái miếng xương sườn xương sống này để quay ăn đi. Quá ngon. Mình kiểu khác đúng không? Đúng không? Ngon Vẫn hơn. thế. Không cay. Mềm hơn. Không cay Huyền ăn đi. Ngon rồi. Không thể. Ngày mai mới bắt đầu câu được mấy con to tổ bố. Cũng ngon, mềm hơn. Chả.